Xin chào các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong một câu chuyện về cuộc sống, nơi mà nước mắt và nụ cười luôn song hành cùng nhau. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao đôi khi giữa muôn vàn khó khăn, ta vẫn tìm cách để nở một nụ cười? Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng. Có những ngày bạn cảm thấy như cả thế giới quay lại với mình, chỉ có nước mắt làm bạn. Nhưng cũng có những khoảnh khắc giải quyết, từ nỗi đau bạn học được cách đứng lên và cười. Hôm nay, tôi muốn kể cho các bạn câu chuyện về một cô gái trẻ, một hành trình vượt qua những mất mát, khó khăn và cả thất bại để tìm lại ý nghĩa của nước mắt và nụ cười. Hãy cùng tôi bước vào câu chuyện này để thấy rằng dẫu cho cuộc đời có bao nhiêu thử thách thì ánh sáng của hy vọng vẫn chờ đợi chúng ta ở phía trước. Và nếu đến một ngày bạn không còn khóc được nữa, thì đó cũng là lúc bạn chẳng thể nào có được một nụ cười thật sự. Có khi nào nụ cười và nước mắt cùng gặp nhau trên một con đường? Khóc là do ta vấp ngã. Cười là khi ta biết tự mình biết đứng lên. Khóc là khi người thân ta không còn nữa. Cười là biết người thân vẫn tồn tại khi ta nhớ đến họ. Khóc khi ta buồn trước khó khăn trong đời. Cười là khi ta thành công vượt qua khó khăn đó. Khóc là khi ta muốn giải tỏa nỗi buồn hay uất ức. Cười khi nhận ra khóc chẳng lợi ích gì. Ta có thể khóc trong niềm vui và cười trong nước mắt, nhưng không được phép cười trên sự đau thương mất mát của người khác. Không ai khóc mãi và cũng chẳng ai cười hoài. Điều chủ yếu là bạn chỉ khóc khi có lý do chính đáng và biết đứng lên đương đầu với thử thách. Có thể nước mắt đổ ra mới không vô nghĩa. Khi đã tự mình biết đứng dậy và nở một nụ cười trên môi thì lúc ấy nụ cười là đẹp nhất và có ý nghĩa nhất. Đừng vội mừng khi thành công, vì đó chính là lúc bạn cần phải cố gắng hơn nữa, chứ không phải lắc, tự đắc, kiêu căng. Và nếu một ngày bạn không còn khóc được nữa, thì đó cũng là lúc bạn chẳng thể nào có được một nụ cười thật sự. Còn nếu bạn chẳng thể nào cười vui hạnh phúc vì đã gặp quá nhiều bất hạnh, thì hãy cứ cố gắng cười trong nước mắt để biến nó thành niềm vui. Đứng trước nỗi đau, ai cũng nghĩ mình thật nhỏ bé, muốn khóc và cảm thấy tuyệt vọng. Nhưng cuộc sống không khi nào thiếu nụ cười. Vì sau đêm tối mặt trời lại sáng, chúng ta hãy luôn mỉm cười, bắt đầu tìm cho mình một lối đi trong những lúc đau khổ. Không bao giờ là quá muộn để học được cách bước đi trên nỗi đau.